Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Hello cả nhà. Sài Gòn Mãi Nhớ đang có mặt tại Bùng Binh ngã 6 Phù Đổng. Nơi đây lúc nào cũng luôn đông đúc nhộn nhịp người và xe cộ bởi sự hội tụ của 6 con đường gồm Lý Tự Trọng, Gia Long cũ, Cách mạng tháng 8, Lê Văn Duyệt cũ, Lê Thị Riêng, Ngô Tùng Châu cũ, Nguyễn Trãi, Võ Tánh cũ, Nguyễn Thị Nghĩa, Phan Văn Hùng cũ và đường Phạm Hồng Thái. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ xin chia sẻ đến cả nhà những hình ảnh trên đường Nguyễn Trãi, quận Nhất, đoạn từ đây đến ngã tư Nguyễn Trãi, Nguyễn Văn Cừ nha cả nhà. Đường Nguyễn Trãi được xem là phố thời trang vì có rất nhiều các cửa hiệu, shop quần áo, giày dép thời trang mọc lên san sát nhau. Đầu hẻm số 39 Nguyễn Trãi này có xe bánh mì thịt nướng mang tên bánh mì 37, bán từ khoảng 4 giờ chiều nha cả nhà. Đền Thánh Matthew Lê Văn Gẩm tại số 47D Nguyễn Trãi. Đây là ngã tư Nguyễn Trãi, Nguyễn Văn Tráng. Đường Nguyễn Văn Tráng nằm trong số những con đường bị viết sai tên. Tên đúng phải là Phạm Văn Tráng. Ông sinh năm 1885, mất năm 1913. Ông là người từng tham gia phong trào Đông Kinh Nghĩa Thục năm 1907 và gia nhập Việt Nam Quang Phục Hội của cụ Phan Bội Châu năm 1912. Shop Hoàng Phúc tại 121 Nguyễn Trãi chuyên phân phối độc quyền quần áo, giày dép của nhiều thương hiệu nổi tiếng trên thế giới như Kappa, Skechers, United Color, Benetton, Clark. Quán ăn Dìn Ký tại 137C Nguyễn Trãi, quận Nhất.
Chỗ này là chung cư 145 Nguyễn Trãi, quận Nhất. Cả nhà đang nhìn thấy cột đèn tín hiệu giao thông tại ngã tư Nguyễn Trãi, Tôn Thất Tùng, là đường Bùi Chu cũ. Nhà thờ Huyện Sĩ, cổ kính uy nghiêm, tọa lạc tại số 1 Tôn Thất Tùng, ngay góc ngã tư này. Huyện Sĩ tên thật là Lê Nhất Sĩ, sau được đổi thành Lê Phát Đạt, là ông ngoại của Nam Vương Hoàng hậu, một người giàu có nhất Nam Kỳ vào khoảng cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Ông là người đã hiến đất và xuất ra 1/7 gia tài để xây dựng nên nhà thờ này. Nhà hàng Tân Hải Dân nổi tiếng với không gian và phong cách ẩm thực Trung Hoa. Các món dim sum và vịt quay Bắc Kinh ở đây rất ngon. Hải sản cũng khá phong phú, tuy nhiên giá hơi đắt một chút nha cả nhà. Cả nhà có thể nhìn thấy đoạn này của đường Nguyễn Trãi cũng có rất nhiều các shop và cửa hiệu thời trang san sát nhau. Tòa nhà Zen Plaza tại số 54-56 Nguyễn Trãi. Khoảng 25 năm về trước, nơi này từng là một trung tâm thời trang đông khách, một địa chỉ mua sắm tin cậy cho mọi lứa tuổi.
Mảnh đất này là công viên 23 tháng 9, hiện là bến xe bus của thành phố. Con đường có chiếc xe bus màu xanh đang chạy là đường Lê Lai đó cả nhà. Bên phải chỗ này là đường Lương Hữu Khánh, thông ra đường Bùi Thị Xuân. Đây là vòng xoay Nguyễn Trãi, Cống Quỳnh, Phạm Ngũ Lão. Nhà sách Phương Nam có màu xanh đậm, nằm đối diện chợ Thái Bình, là rạp cine Khải Hoàn ngày xưa đó cả nhà. Chỗ này là ngã ba giao với đường Nam Quốc Cang, là đường Đặng Đức Siêu cũ. Đây là hẻm 211 Nguyễn Trãi, quận Nhất.
Rạp Cinestar này là rạp Quốc Thanh cũ. Địa chỉ 271 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận Nhất. Trường Trung học cơ sở Đức Trí tại 273 Nguyễn Trãi, quận Nhất. Đây chính là trường nữ trung học tư thục Đức Trí trước năm 1975. Tới chỗ này là ngã ba Nguyễn Trãi, Trần Đình Xu, Phát Diệm cũ đó cả nhà. Công trường đang xây dựng này là mảnh đất của siêu thị City Mart mấy năm trước đây. Là cùng một chủ với Vạn Hạnh Mall. Có lẽ chủ đầu tư đang xây dựng lại thành kiểu mall tân tiến. Đây là hẻm 212B Nguyễn Trãi, đường vô quán ốc đào. Chùa Lâm Tế tọa lạc tại số 212A Nguyễn Trãi, quận Nhất. Ôi, hôm nay không may mắn rồi cả nhà ơi. Vừa qua khúc ngã ba Nguyễn Trãi, Trần Đình Xu là một cơn mưa lớn ập tới chạy núp không kịp luôn cả nhà. Sài Gòn Mãi Nhớ cố gắng quay vớt vát chút xíu đoạn này cho cả nhà dễ hình dung. Vừa bị mưa mà vừa lo sợ nữa cả nhà, vì chỗ này gần mấy cơ quan công an nên sợ họ cấm mình quay phim. Mong cả nhà thông cảm. Đến đây là đã đến ngã tư Nguyễn Trãi, Nguyễn Văn Cừ, Cộng Hòa cũ, cũng là điểm cuối hành trình ngày hôm nay rồi đó cả nhà.
Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.